Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 72, sau khi Vương Lâm từ trong tiên giới trở ra, anh ấy lặng im một hồi, thanh âm bất chợt vang lên nói: "Chu Tước Tinh, ta đã trở về." Nói xong, Vương Lâm nhìn xuống phía dưới thấy hai thầy trò người kia thì liền cất lời hỏi: "Đạo hữu, Chu Tước Tinh gần đây có phát sinh đại sự nào không?" Sự kiện lớn nhất đương nhiên là việc liên quan đến Tằng Ngưu, việc Hồng Điệp bị cụt mất một tay đúng là do hắn gây ra. Tên Tằng Ngưu này không biết bộ dạng như thế nào, có bị Chu Tước Quốc truy nã hay không. Tiền bối, Chu Tước Quốc cũng không tuyên bố điều gì liên quan đến việc truy nã Tằng Ngưu. Tiểu nha đầu, so với sư phụ thì ngươi mạnh mẽ hơn nhiều, bình đan dược này rất có lợi đối với việc kết đan của ngươi. Dứt lời, đưa bình đan dược kia cho nữ nhân trẻ tuổi kia. Sau đó, Vương Lâm cứ thế rời đi khỏi nơi này và biến mất không thấy đâu nữa. Nhìn bóng dáng anh tuấn của nam nhân kia rời đi, một lúc sau, nữ tử kia mới đưa đan dược cho sư phụ của mình. Cầm nó và xem thử, người kia giật mình bởi vì toái địa đan này vô cùng quý giá. Thậm chí, nếu có người biết được còn khiến nơi đây nổi lên một trận sát kiếp. Nghe vậy, thiếu nữ kia giật mình, ánh mắt kinh ngạc nhìn về xa xăm. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, bên trong một tòa lầu các, chỉ thấy những ngón tay nhẹ nhàng đàn lên những khúc đàn ngân nga trong gió. Thế nhưng, tiếng đàn đó lại chứa đựng đầy tâm sự và nỗi lòng thương nhớ. Nhìn qua, nhan sắc kia đã có chút thay đổi so với trước, nàng có vẻ trưởng thành và mạnh mẽ hơn rất nhiều. Bất chợt, tiếng đàn đang vang lên rồi đột nhiên dừng lại. Sau đó, Lý Mộ Uyển chợt nhìn về phía xa rồi tự lẩm bẩm nói: 100 năm đã trôi qua, ta vẫn ở kết đan hậu kỳ, nếu 10 năm tới vẫn không thể kết anh, ta sợ rằng sẽ không đợi được huynh nữa. Vương Lâm, rốt cuộc huynh đang ở đâu? Dứt lời, cảnh tượng hạnh phúc của hai người lại một lần nữa ùa về trong tâm trí của Lý Mộ Uyển, khiến nàng bất giác rơi lệ rồi nhẹ nhàng nói: Vương Lâm, có lẽ khi huynh trở về, chúng ta đã âm dương ly biệt. Dứt lời, bàn tay kia trong vô thức lại đàn lên những khúc nhạc ai oán. Bên ngoài, hai vị trưởng lão của Vân Thiên Tông đang đứng chờ, sau khi nghe thấy tiếng đàn thì bất chợt thở dài nói: tiếng đàn của tông chủ lộ ra ý tử vong sao? Đúng vậy, trong 100 năm qua, 3 lần kết anh thất bại, nếu không phải vì muốn gặp lại người kia thì tông chủ sớm đã hương tiêu ngọc nát. Tống Thanh, ngươi nói người kia, hắn vẫn còn sống sao? Ta đoán, có lẽ bây giờ hắn đã là nguyên anh hậu kỳ, thế nhưng cho dù là như vậy, cũng không có cách nào cứu được vận mệnh của Vân Thiên Tông chúng ta. Tên tu sĩ ngoại lai kia 3 ngày trước đã tiêu diệt Thanh Thiên Môn, không biết mục tiêu kế tiếp là ai đây? Lời ông vừa dứt thì đúng lúc này, tiếng đàn đứt đoạn, từ trong lầu truyền ra âm thanh dịu dàng của Lý Mộ Uyển, nói: mời hai vị tiền bối tiến vào nói chuyện, thứ lỗi ta không thể ra đón. Nghe vậy, hai người kia liền đi vào, nháy mắt sau, cả hai đã đứng trước Lý Mộ Uyển, nhìn nàng thoáng một cái, sau đó một người hành lễ nói: tông chủ, bảo trọng thân thể, đánh đàn như thế này rất hao tâm tổn sức. Thân thể ta đã suy yếu, dù không đánh đàn cũng không thể sống quá 10 năm. Hai vị có tin tức gì của Công Tôn Trường không? 7 ngày trước, Công Tôn trưởng lão đã đi tìm tu sĩ ngoại lai kia, đến nay vẫn chưa quay về, sợ là... Đã điều tra được lai lịch của tu sĩ ngoại lai kia hay chưa? Chỉ biết người này còn trẻ, thế nhưng hắn ta lại am hiểu sử dụng các loài độc trùng và vô cùng hiếu sát. Từ khi xuất hiện, chỉ trong 7 ngày, hắn đã diệt điềm 3 môn phái, lấy mạng toàn bộ đệ tử và trưởng lão Nguyên Anh Kỳ. Nghe vậy, Lý Mộ Uyển giật mình, bất chợt nàng ho khan từng tiếng. Sau đó, khi bình tĩnh lại, thanh âm nàng vang lên nói: qua mấy ngày nữa, chờ cho thân thể ta khỏe lên chút, sẽ đem hồn huyết trả lại. Các ngươi hãy tự chạy trốn đi thôi. Tông chủ, Âu Dương Tử đã nghiên cứu tục mệnh đan nhiều năm, cũng sắp thành công, thân thể của người nhất định sẽ có thể hồi phục. Không có ích gì đâu, dù thật sự luyện thành cũng chỉ giúp ta sống thêm vài năm mà thôi. Tông chủ, tên kia đã động tới sứ giả của Cự Ma tộc, chúng ta có thể nhân cơ hội đó mời Cự Ma tộc ra tay tiêu diệt hắn. Ta nghe nói, Cự Ma tộc vì việc giữa thiếu tộc trưởng và Tằng Ngưu mà đang lâm vào tình trạng khốn đốn. Có lẽ bọn họ không còn thời gian quan tâm đến chúng ta. Nếu như người tên Tằng Ngưu kia có thể đến Sở Quốc chúng ta, kiếp nạn nguy khốn này nhất định có thể được giải trừ. Tằng Ngưu, đó là tiền bối cao nhân, sợ rằng đến tên của Sở Quốc ta, hắn cũng chưa từng nghe qua. Các ngươi lui ra đi thôi, đem ý của ta nói cho hai vị đại trưởng lão đang bế quan, đợi ta đem hồn huyết trả lại thì đều tự rời khỏi đây đi. Tông chủ, ngươi thì sao? Hãy cùng đi với chúng ta. Nghe vậy, nàng không nói gì, chỉ nhẹ nhẹ lắc đầu, ánh mắt hướng ra trời xanh mây trắng bên ngoài cửa sổ, trong mắt lại hiện lên thân ảnh của Vương Lâm. Bất chợt, trong lúc đó, từ trong mi tâm của Lý Mộ Uyển, một con tiểu thú bay ra rồi quanh quẩn bên người nàng. Thấy thế, Lý Mộ Uyển khẽ cười rồi vuốt ve nhẹ thân thể đáng yêu kia khẽ nói: "Tiểu Linh, chủ nhân ngươi đang ở đâu?" Dứt lời, ánh mắt nàng lại nhìn về phía chân trời xa xăm kia. Theo cái nhìn ấy, cảnh vật lúc này đã được chuyển tới một tòa truyền tống trận. Đang yên lặng, bất chợt truyền tống trận đột nhiên sáng lên. Sau đó, thân ảnh của Vương Lâm chậm rãi hiện ra. Nhìn về phía Sở Quốc, trong lòng Vương Lâm xuất hiện một sự rung động. Giờ khắc đó, ánh mắt Vương Lâm có vẻ nghi hoặc lẩm bẩm nói: "Tâm ma, không có khả năng, lấy tu vị của ta, tâm ma bình thường không thể tiến vào bên trong nguyên thần. Thôi vậy, nhiều năm cũng chưa gặp lại Uyển Nhi, trước khi gặp nàng, ta phải tìm mua cho nàng thứ gì đó mà nàng thích."
Dứt lời, thân hình Vương Lâm nhoáng lên một cái đã hướng về Tu Ma Hải, nhanh chóng bay đi với tốc độ xé gió. Không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện ở bên trong một tòa thành, rất nhanh đi được một đoạn, anh ấy liền dừng lại trước một cửa hiệu rồi chậm rãi đi vào. Vừa vào bên trong, một vị thương nhân đã liền đi tới nhìn Vương Lâm nói: "Vị quan khách, không biết ngài cần mua vật phẩm gì? Ta muốn đan phương ngũ phẩm trở lên. Đan phương ngũ phẩm là vật vô giá, quan khách chờ một chút, ta mang đến cho ngài." Dứt lời, hắn ta liền sai người mang lên 3 cái ngũ phẩm đan phương và đưa cho Vương Lâm chọn lựa. Tuy nhiên, Vương Lâm vẫn không thể ưng ý. Sau đó, anh ấy liền hỏi người kia về đan phượng lục phẩm. Nghe thế, người kia liền nói ở đây có thứ này, tuy nhiên muốn lấy được phải tham gia đấu giá. Tới đây, Vương Lâm suy nghĩ một hồi, cuối cùng anh ấy chỉ lấy đi ngũ phẩm đan phương rồi để lại một viên cực phẩm linh thạch và rời đi. Cứ thế, Vương Lâm ở lại tòa thành này thêm vài ngày, cuối cùng mua được 8 cái ngũ phẩm đan phương. Nhìn nó, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Nếu Uyển Nhi nhìn thấy những phương thuốc này, chắc chắn sẽ rất vui sướng." Dứt lời, thân hình mới chậm rãi bay đi. Không lâu sau, Vương Lâm rốt cuộc cũng bay tới tòa thành gần Vân Thiên Tông. Thế nhưng, anh ấy đột nhiên phát hiện Vân Thiên Tông gặp phải nguy hiểm. Giật mình, Vương Lâm quát: "Chán sống!" Dứt lời, anh ấy phóng nhanh về phía xa kia. Cùng lúc đó, ở tại bên ngoài Vân Thiên Tông, Triển Bạch hắn ta đang đứng ở trên đỉnh của một ngọn núi, xung quanh hắn là một đám mây mù cùng những con trùng hết sức ghê tởm. Đột nhiên, hắn ta mở miệng quát: "Qua hôm nay, toàn bộ số đan dược của Vân Thiên Tông sẽ thuộc về ta. Nghe nói, tông chủ của các ngươi là một mỹ nhân, ta muốn xem thử sau khi bị trùng tử của ta, ký sinh sẽ xinh đẹp ở chỗ nào." Lời vừa dứt, hắn liền hướng về phía Vân Thiên Tông mà bay đi. Vừa đi, hắn vừa nhếch mép lẩm bẩm: "Vài ngày trước khi lấy mạng tên kia, hắn đã nói Vương Lâm sẽ không bỏ qua cho ta, thật là nực cười. Tên Vương Lâm này là ai? Sao ta chưa bao giờ nghe tới?" Mà kệ đi, Triển Bạch ta cần gì phải sợ một đám nhãi nhép. Sau khi tiêu diệt Sở Quốc, ta sẽ quét sạch Cửu U Man Hoang. Đến lúc đó, nhất định phải khiến trùng vương sinh ra. Tăng Ngưu, đến lúc đó, ta thật muốn nhìn xem người còn có thể kháng cự lại ta không. Không lâu sau, cái tên Triển Bạch kia đã tới Vân Thiên Tông, đứng ở bên ngoài, thanh âm vang lên quát. Những tên tiểu bối của Vân Thiên Tông nghe cho rõ, mở ra Hộ Sơn đại trận, tống xuất đan dược. Còn nữa, tông chủ của các ngươi tự thân ra nghênh đón cho ta. Nghe vậy, từ trong Vân Thiên Tông lập tức xông ra hàng chục thân ảnh của các trưởng lão, ở giữa trung tâm chính là Lý Mộ Uyển. Rất nhanh, thanh âm nàng vang lên đáp: "Tiền bối là hóa thần kỳ tu sĩ, cần gì phải làm khó cho một tông phái nhỏ, nếu tiền bối có yêu cầu gì về đan dược, Vân Thiên Tông ta sẽ đáp ứng." "Thật sao? Nói vậy, ngươi hẳn là tông chủ của Vân Thiên Tông, ta thực muốn nhìn mỹ nhân tông chủ của Vân Thiên Tông rốt cuộc bộ dáng như thế nào." Dứt lời, hắn ta liền một đường lao về phía Lý Mộ Uyển. Đến gần đại trận, hắn ta ngay lập tức kết ấn, chỉ trong nháy mắt, một cái hư ảnh bàn tay khổng lồ đã liền ập xuống đại trận, khiến nó xuất hiện những vết nứt. Tuy nhiên, chỉ nháy mắt sau, nó đã khôi phục lại. Thấy vậy, Triển Bạch tỏ vẻ bất ngờ nói: "Trận pháp này không phải là do Vân Thiên Tông ngươi bố trí." "Tiền bối, trận pháp này là do Cự Ma tộc tạo ra để bảo vệ cho sự an toàn của Vân Thiên Tông, mong tiền bối nể mặt Cự Ma tộc, đừng tiếp tục làm khó chúng ta." "Cự Ma tộc thì đã sao, dù đích thân Sắt Hổ đến đây cũng sẽ không vì Vân Thiên Tông mà trở mặt với ta đâu." Dứt lời, hắn lại một lần nữa kết thủ ấn, một vòng hào quang sáng lên, công kích phóng thẳng vào trận pháp trước mắt. Liệu rằng tiếp theo diễn biến sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để xem tiếp tập 73 tinh nghịch các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.